Vâng các bạn ơi, mình đặt quay khoảng 15 phút thì chim mẹ đã về tổ nha các bạn. Đó, thì cái lúc chim mẹ về tổ thì mình không ngờ chim mẹ lại làm điều này nha các bạn. Đó, tức là chim mẹ gáy ở trong tổ nha các bạn ơi. Đó, mình không hiểu tại sao. Và các bạn cùng xem tiếp nhé.